sẽ cảm thấy rất là khó khăn khi nhấc chân lên, bởi vì lúc đó mình cần cái sức mạnh của cánh tay. So that can be the one practice, so that you do not need to be hanging the leg. It is the chair. I will also show you with the block, so both you can be used. Thì mình có thể sử dụng những dụng cụ hỗ trợ như là ghế hoặc là gạch đó. In any level, because sometimes we have the different body type. Someone has short arms, someone has long arm. Some students are not able to touching the ground, so they can have the squat. Nhiều người không thể nào hạ cái tay xuống dưới sàn được, cho nên là sử dụng gạch. And then the same way. Rồi cũng cách đó, mình nắm lấy cổ chân luôn. Can be the practice in this way. Rồi mình có thể thì luyện tập bằng cách này cũng được. Or even want to take the sport, so with the sport they can be also. Nếu mà mình thích mình muốn có sự hỗ trợ từ cái gạch thì mình làm cái này. So this one can be the one practice. And the same. Ngoài ra thì mình có thể hỗ trợ bằng gạch. So the length of the block can be also depend on person to person. Someone have. Cái độ cao của gạch thì nó tùy thuộc vào mỗi người thôi. Someone have tall, so maybe they need more. Someone have short, so maybe they need a little. Tùy theo độ cao của mỗi người. But with the block, you need enough confidence for that. Đối với gạch thì mình phải tự tin chút xíu. Mình để cái sẵn tường bộ. The technique will be just remain same. Kỹ thuật thì như nhau. So this thing like is giving a bit sport. Once you have enough practice, you have enough strength, so even without block you can be practicing. We just did it. Đối với những ai thì cái này chỉ dành cho những ai mà không có sức mạnh ở cánh tay thôi. Thì mình có thể sử dụng những cái kỹ thuật này để mà mình làm. Here I think almost you can do it, but during the teaching someone is just near, they are not able to open it. So you can give the practice. Yesterday we did a lot of practice, like how you had to give the opening in the shoulder. So that again you can be